biển Nha Trang ở dưới dốc Hòn Chồng. Mẹ mẹ muốn ngắm cá, ra đây nó có cá nè. Ở đây nó có mấy cái cá đen đen á. Mình ở trên này mình nhìn xuống mình thấy nó đen. Đẹp lắm nè. Đây mà buổi chiều, buổi sáng á, hôm nay trời nó hơi mây mù nên không có ngắm được mặt trời mọc. Buổi chiều ra đây ngồi mát lắm.